Growing up, you often told me and Brian bits and pieces about life in Vietnam and the journey you and your family took to get to the US. Over dinner, you'd share stories about getting captured and jailed by the Viet Cong, trying to find a way to get out of the country. You told these stories in fragments. Memories like puzzles that slowly came together but never quite fit into one complete image. In 1979, you left your home in Long Xuyên, Vietnam at just 17 years old and had not been back since. In January 2020, nearly 41 years later, we got a chance to visit your home as a family and got a glimpse of how you grew up. This is a story about a Vietnamese American man who survived the toppling of South Vietnam's regime and sought refuge in the US. This is your story, Dad. January 11, 2020. Dad is finally revisiting his home village, Long Xuyên, Saigon. And the old man's going home. Yeah. Goodbye, New York. Happy. So, Dad, how do you feel? Feel okay. After 41 years, coming back home. Yeah. We're getting very, very excited. Anxious? Very, a little bit worried. Look at the airplane. That's the one. Scared me. Excited, very excited, On a scale and of 1 to nervous. 10. 10, excited 10. and nervous? Yes. Very excited and nervous. Oh wow, I'm going home. I'm going home. I'm going home. Airbus 380-800. Very comfortable. The noise is very minimal. You can have the compartment for you to put your stuff right here. The thing I like the most is ice cream. Merchandise ice cream. Low fat meal. They have raw chicken and salmon. So, are you excited? The old man coming home with
able to walk home After how many years? after 41 years. Wow. I left Vietnam in 1978. Wow. This is me now. The two crazy kids, Brian and Christine. So what do you expect when you first land in Saigon I'm going to get the motorcycle and go where? and riding around the city. You're leaving your family? I'm not quite sure. Should I bring Brian and you with me to where I live usually? Are we going tomorrow? Yes. You wanna go today? Yeah. We go tomorrow, not today. Yeah. tài lạng sáng đâu phụ phiếu bán này nó xì chịu khai bán được nào để thì mới nhớ để chị đây bán cái gì đâu Really weird. What are you? Yes, I'm home. That is home. How you After 41 years, long years, that is coming home. Mấy cái đó tôi nhiều khi tôi đi tới đầu tôi học đó, thấy người ta làm tốt. Cái tụ tăng quan vọng cái phế thải khói ra, thấy chiếc xe Honda nó chạy không có khói gì không, mấy cái xe mà ngay cái chỗ này là ngay cái chỗ quan trọng rồi đó, ngay cái chỗ này rắc rối cái này cái đường này nó chưa làm lại.呢度佢唔知整咩，整好多，係咪整緊嗰啲？哦， So, how do you feel, Dad? Yeah, good. Yeah. Where are we now? Close to my hometown. Close. Which This is is- like đó nó kêu bằng used to call đèn bốn ngọn ngay chỗ này nè, gần cái chỗ này. Chưa lên Bùng Binh hết trơn. Xuống là phải không? Bùng Binh có đèn 5 ngọn đó. Đông Á ba. Là chỗ đó nó về Dị Sơn. Anh chỗ đó hồi đó có mà Từ used cái to về have Hội Sơn á. University có một cái trường học đại học ở chỗ đó, trường đại học gì Đại học ngoại học An Giang. Việt trường An Giang gì? không trường trường đại học Hòa Hảo. Sau này nó sửa lại không biết trường gì đó. Giờ đổi là Đại học An Giang. An Giang biết ngay cái góc đường đó, không biết gì còn không. Đèn 5 ngọn nữa. Ooh, Samsung Galaxy. That Samsung's here? Samsung. Oh, now it looks more city like that. Xíu là tới khách sạn rồi. Rồi. I was starting to get worried. Wow. Ngay chỗ này đèn 5 ngọn nữa hả? Why don't we take a plane? I don't think you can take a plane. You can't take a plane. Is there an here, Dad? airport there? Here? Nó làm như vậy đó. Đường nó Cái quẹt chỗ này có Oh cái my trường god, á. this woman is Yeah, không. crazy. Oh shit. Did you see that? She drove straight towards me. Yeah, Ryan. My mother used to have a building right behind this one right here. Ngay cái chỗ đường đó, ngay cái chỗ đường này là cái đường vô. Damn, she could have been Hội Sơn. Ngay cái đường này có một cái trường học
trường học Hiếu Minh Lễ. This the area right here. I used to go to elementary school. Cái trường tiểu học của nó tôi học ở đây nè. Bên đó This one is control the whole city. Ngay cái chỗ này là Building. ngay cái tia thông tin đó. Oh my god. thì cái này để giờ đi vòng biết trước đi, chiều còn mát em chở ra đi. Yes. Anh đi vòng chơi. Yes. Còn yes. giờ chỉ đi biết trước rồi thôi. Yes, yes. Chiều em chở ra. Nè cái tia thông tin nha, ở chỗ này nè. Đảng Cộng sản Việt Nam quăng binh Muôn Lâm gì nè. Hai sister. Đó anh Trừng. Cái em quay đầu từ từ. Hey, move your phone. Holding up Chiều á, traffic. chiều á ra. Dưới đây nó có cái cặp hát vậy nè, đi đóng mát mẹ đây. Vòng đây cái cặp hát vậy nè. Nè, bên đây nè. Đúng rồi. Đó là phát đó. Yes. Đó trung There's a tâm. theater right here. This is the theater? Uh-huh. Để ra ngoài đó. There's a theater right here. Yes. Giờ là mình chỉ đi trước thì đi cho thấy đi. Chiều là mình Oh, đi. look at the dogs! Did you see the check-in. dogs? Giờ mình đi phòng lấy phòng xong Yes. mình thấy. Chiều cái There's so anh many mát mát cute em chở dogs. ra. Dạ, dạ. Còn ngay cái chỗ này nó có một cái cầu kia nè, cầu Hoàng Diệu nè. This Dạ, is đó. very famous bridge. This bridge is older than me. Yeah. Cái bridge này nó là từ Pháp nó cắt á. Lâu lắm. Chuẩn bị phá cầu nó hay tới giờ nè. Cái cầu này kêu bằng cầu Hoàng Diệu rồi đó, nó chỉ một lần thôi. What is this, Dad? There's a bridge right there, very famous bridge. No, this building. This building, On the right. I don't know. Maybe the government. This church Nhà older thờ than vậy me. nói là nhà thờ Đức Bà vậy Nhà đó. thờ Đức Bà ngay chỗ nhà thờ. How này come có- they didn't take it down when Cái nhà thờ này có hai cái tay chụm lại đó, là mỗi lần Giáng sinh đó, tụi này đi chơi ngay chỗ này đó. How come they didn't take it down? No, that's a very famous. That's a resort. Yeah, but didn't the communists not like religion? Ngay chỗ này Answer là cái trung tâm quân đội của nó này, an ninh vì tổ quốc như chỗ Giờ là này. công an á. Ở đó là Bộ đội. bộ an ninh của chế độ Cộng hòa đó. Đó, Thiên Thanh nó để nguyên cái bản bự á. Ngay cái chỗ này nè, ngồi thì hồi tôi dặn với đứa nhỏ ra quẹo tên mặt đó. I used to live here too. Hồi đó nhà của bà già tôi có hai căn, có một cái căn ở chỗ này nè, cái chỗ Nó để chút chiều mát á, để Dạ. khỏe. Giờ này Dạ. 4 giờ, 3 rưỡi 4 giờ. Dang, this để town's chở pretty lên crowded. đi. I thought it was gonna be a quiet town. Dad, Yeah. I thought you lived in the rice paddy field. This looks like a city. Tới khách sạn. Yeah. Right. We just got to the hotel in What's Longshan, going on there? my dad's hometown, and it's pretty shitty. Oh my god. What am I doing here? Dad wanted us to experience the refugee camp. I thought my dad was from a royal family, but ends up we're in the middle of nowhere. And don't get me started on the bathroom. Oh my god. I'm scared. We have to spend 3 nights in here. No, only one night, thank God. Oh, thank God. We're gonna go. Yes. You have to be a huge nerd. It's similar to My dad's high school, his hometown in Longshan. It's gated. Looks pretty fancy. We'll have school now. chụp cho tôi một cái thôi. There's a gigantic mall across from my dad's old high school. Super humid. My dad is trespassing. My dad is going through nostalgia lane right now. Ooh, Italian food. Hey, get out of my shot. It is as humid as a hill.
People Vietnam, Long Xuyen Vietnam. Oh my god. Jesus. Somewhere around here is my bigger sister's house. Em Mùi á. Somewhere around here. Ngon đi thầy, mở cái phá hủ lan à. Thấy gì? Qua cầu luôn đi, sẵn tiến qua cầu đi cho. Yeah. Ở đó cái cầu này còn cầu cũ nữa, còn cái cầu này đó là kia vào cầu quay. để làm cầu mới cao. Trời ơi, bên kia nó sắp sụp xuống nước xuống ha. Coconut? Nước nó sụp xuống hết. Thì cũng sủi. Chắc là tại vì Trung Quốc nó ngăn hết mấy cái nước phía trên rồi, cho nên ở dưới đây không có nước. Ôi cái cầu này cái nước cái chày không thấy có nước nữa. Đi qua lấy cái nhà đó không? Đi qua bánh mì sáng đó. Nhưng mà nó giúp ông chính xác à. Giúp Lấy chi gái đâu. Vô nhà cái gì? À. Vô nhà. That's where you live? Yeah. Đi sẵn đây. Là hai bên đi sống hả? Yes. Do you know? Does she know that you're coming? I'm gonna give him a call. Ngay cái chùa này, chùa ông Bổn này. See? Which building? Đó, see that floor? Đây là Cái căn mà chữ căn quanh quanh gì cái đó. căn cái chữ mà quý đó. quanh. That's Mama's house. Chưa, cái nhà đâu. Trời. Không phải quanh, chút nữa. Cái căn nhà mà xanh á. Màu xanh. The one that green outside? À. Mà trước đây mày cao mày kéo mày kịp được. The one that says Yeah, yeah. Cái căn nhà the green one. That's the green one, not the green one. Sorry, not the green one. Ah, gave me the wrong information. Mới tao ghé mà nhà này Fake news. Ai? mình vô nhà. This is my dad's neighborhood. What are you used to? Anh kiếm cái chỗ từ đậu từ xuống rồi. Được không? Thời gian mà kiếm. Đây chỗ này đậu. Không được. Được đấy, biết chỗ đậu Vậy anh ký cho anh ký chỗ đậu tôi lội bộ. Nghe đây nhà này nè, bữa anh cái nhà này lên này chút xíu nè. Đúng rồi. Nhà này của, anh đang ngoài này, nhà trên nè, nhà trên cửa sao trên này. nhà kế bên này Đó, nè. đó, đó, nhà này. Nè, cái nhà này của má mì. Đây nè, this one. Từ đây bắt đi. This one? This one. Đây, This bắt one. đi. That's the one that you. Rồi đó, bữa vô nhà này. Yeah, cái nhà này Bữa nó. vô nhà này, nó bữa đây. vô nhà này. Yes. Đó đây. Kim Kim quý. Looks like you kept your house clean after all these years. Yes. Let me see. Let me go inside before I go inside. Ở nhà này. Dad's original home has, what is that, 5 stories, Dad? Uh-huh. My God. That's 50 years ago. My mother's house. 50 years ago. How does it feel to be back home? Oh my God, I can't believe it. Let me go see, I can go inside. This one or this one? This one right here, the green one. Let's go inside. Lấy kia đó, vậy đó. Let me go inside. Đây hôm nay là gia đình của là Thiên Hoa thành ở bên Mỹ trở về thăm quê hương nhà cũ. Đó thì gia đình là có một người đây thì có cái người anh trai mặc áo xanh đó, ở trước đó là cái như là hồi đó hồi kia là chủ nhà rồi đi vào Tết thì mấy cháu này là cái như thế nào trong gia đình. Giá trị vô luôn, bán giá trị vô luôn. Chơi hai á? Chơi hai á? Bán vô luôn đi, bán vô luôn, vô từ. Wow, nhiều kỷ niệm. Tức là cái này vô cắt rốt mà. Rồi mà vô luôn, đi lên luôn, đi lên luôn. Wow.
Đây, cái chỗ này nó có một cái lỗ. đâu cái lỗ nước Yeah, nước xuống, dạ tôi vẫn giữ. Nhưng mà tôi báo rằng là trong vòng khoảng là 2 năm nữa là tôi sẽ đập hết trơn cái trong nhưng mà cái ở ngoài vẫn còn tôi sẽ sửa lại. Wow. Đó, đây là cái toilet. Toilet vẫn như cũ này. Yeah. Đi lên luôn, đi mang dép lên luôn. Đó, đây có cái bồn. We took our first Cái bồn ở stroll. dưới, cái bồn ở dưới nó nằm hiện bây giờ vẫn còn nhưng mà tôi lắp không có lắp lại mà Đó, tôi cái bồn đây là đây còn có cái máy bơm nước. đúng máy bơm nước lớn mà bây giờ ngồi mời lên cầu thang đi như cũ. Đó má tôi bả làm mấy cái mướn người ta làm cái Rồi đi lên luôn từ từ. That's steady. Đi lên. Yes. Cảm ơn anh thiệt Không gì đâu cái nó đi quá không gì đâu quá. Wow. Đây là cái gác lửng mà bây giờ tôi làm cái kho. Đây cái gác lửng vô từ từ đây. Yes, Cái gác lửng rồi đó tôi làm cái kho. wow. Cái này cái lò tùm lum nha. Nhớ đó cũng có cái gác lửng đó để cái bàn đây là chỗ mà làm việc. Rồi nhìn xuống nha, rồi mời lên cái cầu thang đi như cũ, cầu thang đi như cũ. Hả? You still remember how it looked? Yeah, this one. But I was yes, I remember. We used to ở đó mình bỏ một cái đồ chơi thảy trên lầu lên cho nó chạy xuống. Còn cái này thì tôi kéo đồ lên. Yeah. Đây mời ra đây. Wow. Look at that is cái Bay luôn, cái này là mới. Cái này mới, còn cái này cũ đó. Yeah, cái này là mới. Mỗi cái này là có cửa còn nhớ. cửa này cũ. Ngay cái chỗ này nó có một cái lỗ đứt cái chỗ này thì mình nhớ. Nhưng mà sau này chắc là Dạ rồi. hồi đó ở đây đó là như mấy cộng sản nó vô nó nuôi heo, nó nuôi từ tám tôi mua đó là vô heo rồi nó tùm lum. Cái này là y hệt nè, cái này là còn cái này là 50 năm trước đó. Rồi cửa sổ thì quy ra cửa sổ thì quy ra như cũ bây giờ. Cửa sổ thì ra nó sang làm cho cửa sổ thì ra như cũ. Tôi chỉ có làm cho lại cho chậu ong thôi, còn buồng ong đó tôi làm lại. Đây. Anh mua cái này bao lâu rồi? Khoảng 25 năm gần 30 năm. Đây rồi đi quẹo từ từ đây. Nó còn có cái dán lên nữa. Đúng dán lên đặt. Đó cái tiệm này đây là cái tiệm Quỳnh Mai. Tiệm này người này đang ở bên Canada. Vậy hả? Yeah, Tôi không biết, tôi mua khoảng 25 năm nay, 25 năm. Vẫn còn tốt, anh giữ rất là tốt. Nói chung là Má tôi mà còn sống bả mừng, bả vui lắm, bây giờ ở nhà nói lắm. chung là cái cấu này cũng là y cũ. Có cái là cửa, 2 chút, cái này chút còn một cái này nó Ngay trên giữa này có cái vòng tròn. đó, vòng tròn vẫn còn đó. Yeah, cái vòng tròn vẫn còn đây nè. Còn vòng tròn. Wow. Nó y cũ, y Trên đây có một cái gác rồi còn nhớ. đúng rồi, cái gác. Rồi. Wow. Rồi mời lên. 50 năm. Mấy đứa nhỏ có học piano, đọc đàn piano. Piano, nói chung là tôi với con tôi cũng hay chơi piano lắm. Yeah. Cái đàn đó khẩu lên cái được. Dạ. Rồi, con này đi từ từ lên, thằng này nó bị autism. Dạ, autism. Autism nó hơi bị khỉ. Rồi lên đi chơi. Rồi nó thấy là đây cầu thang như cũ nhưng mà 2 năm nữa sẽ là làm cái thang máy nên đặt cầu thang này rộng ra. Mấy cái này nè, rồi công kỹ lắm, người ta ngồi người ta Đúng. đồ Tức là cái này cực lắm. So many stories. It looks like marble. it looks like our house in Cambodia too. Đây, cái này là cái đó lớn. It doesn't look like that was from such a bad background. Ở đó tôi nuôi một chàng thỏ cái chỗ này nè. Thỏ con. That used to raise a Ở trong đó còn có cái bồn nữa. Đúng cái bồn tôi đặt bỏ cái bồn này, tôi đặt bỏ cái bồn này. Tôi còn nhớ rồi. Tôi đặt bỏ cái bồn này. Ở đó chỗ này là mấy cái điện nó chôn phía trong hết. Đúng. Sau này thì nó mấy ông trụ điện. Việt Cộng về ông làm viết banh hết trơn rồi nên là tôi phải làm lại. Quá nè. Ba anh vừa qua hả? Ba tôi không phải cũng là chắc là gốc ông nội bà nội đi qua. Thằng con tôi học tiếng Nhật. Thằng con tôi học tiếng Nhật hả? nó tiếng Nhật với tiếng Anh nó khá giỏi. Wow. Thằng con á, thằng quay phim mình á. Rồi mời lên tí thì rồi lên nữa. còn dài lắm, lên tới Nếu mà cái bảo là ngày 3 năm nữa thì đi lên bằng cầu thang máy. Dạ. Tôi biết tôi già rồi, tôi đi không nổi nên tôi làm thang máy đây. Ở đây là nguyên tầng này làm nhà bếp. Wow. Nguyên tầng này cũ nhưng mà làm nhà bếp. Chứ không có gì thay đổi. Còn cái cửa vậy đó. Bên đây là cái cầu tiêu. Cái cầu tiêu. Ở đây tôi đặt ra tôi làm cái cửa sổ. Không, tại vì bên kia không gian trống nếu người ta xây gì khó được nên tôi làm cái cửa sổ.
Đúng rồi. Ở trên kia tôi đặt hết trơn, hai cái tôi làm hết, Dạ. tôi làm cuốn sổ hết. Con coi nó vẫn còn cái record không, có vẫn còn record không? Wow. Đó, thì đại cái gì ở đây cái khu này là bếp. Dạ. Cái kết cấu khu này thì đi ra như cũ, không có gì thay đổi cho nên chỉ có cái đặt của bên đây thôi. Đặt cái dốc bên đây thôi. Cái nhà này đó cắt thì cắt Cửa này bao nhiêu cửa? nhiều tiền, tại vì Đúng. má mà làm mấy cái cửa mà sắt Lớn lắm đó các bạn, cái sắt tốt không mà bây giờ là đồ nhỏ mà. tức là 50 năm về sau vẫn còn cái Đúng rồi, cái kết cấu của cái nhà này nó quá cứ chắc đi, quá chắc chắn. anh nói là how many floor hay quay trên lầu có cái bồn cho anh hả? Có bồn nước bồn tôi làm toilet. Dạ. Rồi, biết rồi. Thôi xuống dưới chị, nằm đi. Đây, lên tầng này thì trên đồ đó là Quá trời hay là tôi đặt cho anh coi. Wow, anh làm cái kiểu này tôi đặt ở đây, nhìn ra mà sống nó nhìn ra sống đủ rồi. Đây nó thì cái phòng này đó là cái phòng của I used to live here. Is your room? Cái phòng này là cái phòng của Daddy. Phòng của cái phòng này đó của anh ngủ tôi không? đó tôi nhà mấy người con cha này ngủ phòng này đó. Rồi. Bây giờ tôi đặt bên đây, ngồi bên đây tôi làm cái toilet thì toilet vẫn cũ. Cái gì bước vô tự nhiên đi rồi. Cầm hôm qua thì nó xích hôm qua. Yeah. Yeah, À, nice. Cái này đắt kẹt. Cái này nhìn ra mình không gian ngoài họ nói rồi nói. Yeah. Còn một lầu nữa, qua ngôi Còn một lầu nữa rồi vậy. Yeah. Cái căn nhà má cô cháu cắt năm 1969 hay 70. Gì hả? Không cắt rồi phải quá chắc đây nhà này quá tốt. Quá Rồi mời lên chút xíu nữa. Mời lên chút xíu nữa. Last one. Rồi mời lên. Khiêm. Đây đi ra xong. Đó, nó không gian thoải mái. Gì nè, rồi. Cho lên luôn. Khiêm đi ra chơi. Tại vì qua xe. Đây là cái này hồi đó bồn nước. Tôi làm cái toilet. Tôi làm cái toilet. Cho bây giờ sao có nước xài nữa nè. Làm gì nước ở trên bồn kia bây giờ bồn đi đó. Còn cái của mình trên bồn. Thì đó mấy cái trường này tôi đặt hết. This one, this is my sister, the one that bác sĩ Mai. Bích Đào. Chị của tôi đó. Hả? Là ở trên này. Ở gì hả? Dạ, Hồi đó thì ở đây nó có cái từ với cửa sổ với cái cửa ra cho mình đặt ra rồi. mấy người phụ nữ ở trên lầu này. Gì hả? Bên đây hai bên là trên hồi đó luôn có không có cửa sổ mà đặt hết trơn rồi. Đặt cửa sổ. Làm gì nữa má? Mấy bên đây đó có cái bồn cá trên đây nè. Gì hả? Có cái bồn nuôi cá, cái con cá tôi tượng bự lắm. Ô cha, quá đẹp, anh làm. Còn không nữa lên trên cảnh coi. Đó. Thì ra I want to get my own food. dạ. Nó rồi trước này đó đây nó còn có cái size là để chữ Việt qua mà Đối với chữ Việt Hoa lớn lắm nhưng mà là quá lâu rồi cái bắt đầu chát rồi. Rồi bây giờ mình lên cho đuốc ở trên để mình nhìn cảnh toàn bộ cái There's another flight. Wow. Tiếp, không kêu lên So, cây nó lên at cho my dad's old house. Anything to say? Any nostalgic memories? so emotional, you know. I miss this place so much. I'm very happy that I'm coming back home. How many years has it been? 41 years. I left Vietnam in 1978. I was a teenager at that time. Now I'm coming back and revisit the place. And I'm so happy. I want to thank Mr. C for giving me the opportunity to visit their place. Thank you. Mời lên.
Ouch. Oh. Nước nó bơm tự động lên là ví dụ hết nước thì tự động nó bơm lên thì bên trong đủ nước rồi. Hồi đó thì anh lên đây anh cũng nhìn thấy trên rồi. Hồi đó cho đây lên. Cái này là cây khế của bà, tức là từ There are từ like bà roosters cố bà down khóc there. tôi lấy cái giống tôi đem lên đây là cái cây khế. Cái là khế này cái ngọt mau á. Dạ. Khế. Tốt quá. It's a scary altitude. Không có được, tại vì Không có cầu ngang. bên kia đó là nhân thế Vĩnh Bức Tường. Đây nè anh nhìn coi cái gì đó là xung quanh đây đó là mới cái này là mới Ngay cái địa điểm này rất là quan trọng, tại vì địa điểm này có thể dòm hai bên được hết. đúng rồi. Ngay góc đường này. Đúng rồi, góc đường mà Quang Trung nè. Dạ. Góc đường Quang Trung. Anh còn nhớ cái đường này ở đó kêu bằng cái đường Quang Trung đó. Cái đường này là cái đường là sầm uất nhất trong cái thành phố Hồ Chí Minh. Sau mấy cái lâm vô á, thì ông này vô thì nó không thay đổi đường thôi. Này là đường Quang Trung, sau này biết họ sửa là đường Lê Minh Nương. Đường Nương. Mà lúc đó căn này nó hình như là cao nhất ngay cái. Hình như là cao nhất rồi đó. Căn này là cao nhất. Sau đó mới điểm vàng. Trương Vĩnh Hưng. Dạ, Trương Vĩnh Hưng. Sau đó mới Trương Vĩnh Hưng là sao anh nữa hả? ở bên đây đó thì hình như là cũng xem mà. Thì hồi nữa đó xuống dưới đó tụi mới kêu mấy người kia như là cái mình biết anh ở chân hồi nhỏ chơi với anh. Anh kêu lại rồi là mình lại mình thăm hả? Nó chụp xe đây còn Duy Tân còn Duy Tân còn nhiều có thể là nên mình cái này là chừng nữa mình về nhớ lại coi cái vị trí nào nó ở đâu. Tại vì sinh nó cũng bị bệnh dạ. nên lọc lắm hả vậy. Chuyến này hơi khỏe chút đi về. Tôi không khỏe gì mấy không có về. Mấy năm mới về. Hồi nữa anh nhớ là để số điện thoại ở đâu là tôi lưu cái này vô USB rồi tôi gửi cho anh đang về qua bển gia đình quay lại kỷ niệm mà. Hả? Rồi nhỏ này cháu nó giữ hàng này, nó giữ cái này. Nói chung ở đây anh có thể quay phim rồi nhưng mà anh sẽ thấy nó thay đổi nhiều. Dạ. Thay đổi như là bên đó hồi đó không có nhà gì đâu, không có nhà nhiều gì đâu. Có nhưng ít lắm. Hồi đó chỗ này cái nước sông này nó ngập lên. Đúng. Bây giờ nó cư dân nó ra quá nhiều rồi. Ngay cái khu ngoài sau đây chưa có giải tỏa ha, khu này. Không, cái khu đó thì sau này không giải tỏa nhưng nó sẽ bờ kè ra nữa, tức là cái nhà chỉ có được chiều ngang cái chừng khoảng là 10 mét, 5-7 mét, còn kè ra cái chừng khoảng 5 mét nữa, nó làm con đường ngoài đó nữa. So Daddy accomplished what his dream. So he should be happy about it. Okay? Đó tôi phải bơm nước, đó gia đình phải bơm nước. He accomplished everything. From growing up here. They came all a long way, all the way from America just to satisfy his dream. Okay? Through his entire journey from a very remote part of Yeah, let Vietnam me take a picture for called you. Long Nói Xuyên. chung lại là cái All the way to New York trời City. mà giống như là gia đình Việt Hoa mới trở về cái nơi chốn cũ. Lý do cho biết là vì sao ra đi là vừa vượt biên hay là mấy ông này ổng là giống như là cho đi lấy nhà luôn. Đi vượt biên anh. Vượt biên hả? Đi trốn. Vượt biên thì mấy cha này lấy nhà luôn phải rồi, nhưng mà nếu mà không vượt biên mà đi nó mấy ông cũng lấy luôn à. Đường nào cũng đi không. Đây là cái nhóm người của gia đình của Việt Hoa. Đây là gia đình của đây là bà xã. Nói chung lại anh cũng lứa tuổi tôi à. Đây. Hai đứa con gái vậy. Hai đứa gái vậy hả? Sanh đẻ ở Mỹ. Ở New York. Come in and take a family picture. Yeah, take a family picture. I'm gonna stop the video. Con chụp dạ. So, Yeah, how does it feel? Yeah. Yeah, feel great. Yes. Why don't you ask him why he never left Vietnam when the communists came? He's making good business. Why you have to leave?
Yeah, New York City is Huh? very, I'm sorry. big. I said, why don't you ask him why he never left Vietnam when the communists came? Oh. Yeah, I know. Just I was born here. Just maybe just deeply in my heart. I don't love. I love Vietnam, but I don't love the Vietnamese government. Yeah. I love Vietnam just because I was born here and I Yeah. love it. All I just live in the so hard condition of living in Vietnam. I don't like Vietnamese government. I like Vietnamese, but Vietnamese government I don't like them. I have to just obey what and live under their control. Just live under their control. I cannot control myself. Live under their control, but I find my way to survive. To be survivor. But anyhow, just, it's good. Good enough. Good enough. Good enough, well, right? Well, Thật ra thì nếu mà không bị lấy nhà lấy cửa thì biết ông Trình cũng còn có thể ở đây, bởi vì thí dụ như này đa số thì cũng rượt bia đây này, làm cái bồn này làm cái toilet này, làm bồn làm toilet bị có sát yếm chút. Yeah. Động bồn làm toilet cho dân quê mà. Cái oh, there's a Có bathroom. cái toilet trên này. Giờ không nói used to be water tank. water tank. Water tank. Used Bự ra. because the water pressure is not strong enough. So at night, The pump. so at night we pump the water into the tank right here, and then we use the gravity to fit all the water into each floor. Tụi nó hơi gì không á? So like Water tank. so that you have toilet, because without gravity pulling the water down, you have to use the bucket to pull into the toilet hole. So that's why we used to have a tank right here. Anh làm cái này là rất là hay. Làm gì nó mát, hay con mát. Hồi đó có cái này tôi đặt ở trên nè. Mà mỗi lần bánh sữa thì có cần người ta xin phép tư pháp gì không? Không. Ở đây nè, nó có lợi hỏi thì mất tiền đưa rồi xong. Ở đây là tiền. Ở Mỹ mà muốn nhích một chút cái căn nhà đó là phải xin phép. Ở đây thì tha hồ. Bây giờ tôi phải lớn rồi, giờ mấy cái này thấy sợ rồi. Hồi đó mình còn nhỏ, mình đi ngang qua không sợ té, thì bây giờ cái này thấy sợ rồi. Giờ làm cái này cũng hay đó. Watch your head. Giống như là cái Watch your head. People back then have the marble stand because these things right here. require a lot of work. Yeah, these things right here. Right, people have to sit down and sanding it. The normal people have only wood stand. Back then, this house had the marble stand. So this marble was here the entire time? Yeah. This is original. It's the all original. Require a lot of human work. Human labor. Is it nostalgic? Nada? Is it nostalgic? Is it nostalgic? Yeah. Do you like remember any memories when you were living here? Yes. Yes, I was What keep memory? playing around. Like running down the stairs? Yes. I'm used to have a Y and then let it run around and then chasing it. Yeah. This was your room? No, this is like we have my a restroom. the workstation. You used to have rabbits there, right, Dad? Yes. I used to have 2 rabbits right here. I have có 2 con thỏ, nuôi con thỏ như này. Ở đó chỗ này có cái bồn cái này. Dạ. Right. Mỗi tầng đều có cái bồn hết, nhưng mà tại vì bây giờ cái máy bơm nó hiện đại quá, người ta Right. lắp cái đó lên thì 3 con đập hết mấy cái bồn. Dạ. Nghe cái chỗ này cái lỗ hơi lớn lớn chút mình làm cái còn không là khoan cái lỗ này làm cái thang máy. Dạ, cũng
ba con cũng tính giữ cái This was cấu your trúc room? chung của cái nhà này. Huh? Which one was your room? No, this is actually the living room. Yes, the living room. This is yeah. Ở đó chỗ này tụi tôi cũng làm cái phòng khách như này. Dạ dạ. Yeah, có cái hai bộ ghế salon ngồi đây. Có, hồi Yeah. đó có, nhưng mà thì cũ quá, nhưng mà Yeah. vẫn còn giữ lại cái cửa sổ. Ngay cái này là traditional. Round window thì Yeah. original. Yeah, the old time they like to have something brown. Tall people. Thì ra Cái này là original nè, đó là cái này là chỗ kitchen chỗ này. Phải rồi. Cái chỗ này đó là cái một cái đúng. But just destroy all the things is very basic for me. Nothing more, but it will the house so tiny. Everything's so tiny. So, are you glad to live in America? Yes, Yeah. yes. Do you think about what life could have been if you stayed? Would be horrible. Really? Maybe. But it seems like that guy's doing pretty well. Yeah, you have to have money first in this country. So, I mean, maybe if you stayed, maybe if your family stayed, like Mama could have bought the house back from the communists. Oh, they think they say they're going to give it back after, they say they can return it to the owner. But since we are not around here, there's no owner, so they took it. That's it. So why didn't you just stay? We're searching for freedom. We Yeah. could not stay here because the government is very suppressed people. So there's nothing you can do. You cannot say anything. Anything you say, they're going to arrest you. So the only way we can do is we have to leave the country and have more opportunity for ourselves and our children. We make the right decision. We left the country. So do you regret anything? No, I'm not regretting anything. I love America. I am American. I'm not Vietnamese. I love America. And I can sacrifice my life for America. Vietnam is not my country. So what were you hoping to gain in visiting your hometown and your childhood home? If you don't want to identify as being Vietnamese. I miss my hometown, the place I was born, and the place I grew up as a teenager. I have so much memory, and coming back to the town and visit my place where I grew up, it helped me recover emotional and I have many dreams. I wish I come home and my wish came true. I'm here today in the place 41 years ago that I used to live here. I used to love the country, but not anymore. I love the country, but the country, Vietnam, don't love me. The government treat us like enemy. They think that we are garbage, against the country, the government. Therefore, we have no choice. So you came here essentially to get the closure that you've wanted for 40 years. You wanted emotional closure, is that correct? Yes. Okay. Yes.
I miss my place so much. Yeah, because you had to leave it so suddenly. You never got a chance to say goodbye. Yes, for those people, you know, I leave this place in the dark and in the middle of the night. We had to run like a criminal 41 years ago, without knowing that I'm going to be alive or dead. You know the journey of my searching for freedom is a big sacrifice. We're talking about life and death situation. Many Vietnamese refugees or boat people who leave the country die in the ocean. Thousands and thousands of people. You can see many years ago on the news that people leave the country and you never know whether they're going to land it on the successful on their journey. Yep. And for me, I'm very happy today. I'm coming back with my family, my 2 children, and I have the opportunity to go inside the house. I'd like to thank you, Mr. C. Mr. C, who's the new owner of the place. I really appreciate, you have done for us. Let us go inside the house. Thank you very much. Any last words or comments? Like I say, I came here. I'm a Vietnamese American, and America is my hometown. I'm American right now. Hi, Dad. Brian and I wanted to make a video in order to dedicate it to you and your retirement and everything that you've done for us, your family. So we want to talk about things that we're grateful for, that you do for us. Brian, do you want to go first? What am I grateful for? What am I thankful for? Thank you, Dad, for giving me not only this, but this and this, so that I can make more of this. Because of you, because of the way you helped me grow up, the way you taught me to value education, always study. Okay. Always thinking about getting good grades, making sure that I do well in school, make sure that I graduate college, that I was able to become the person that I am today, being able to get all my education done, my certifications done, get a good job, have money in the bank, and be able to have this lifestyle have this sort of lifestyle where we can go anywhere we want, anytime we want, do anything that we want, because we have this. That's it. And after going through this vacation, this journey of traveling through Vietnam and reliving your story, I'm very grateful and very thankful for having been born in this family, as opposed to being born in a different place where my opportunities are not as great. And I just thought, like, if I had been born in, let's say, Long Shun, for example, I would probably still be living under a rock, and I wouldn't know about the rest of the world, and I wouldn't have the same opportunities that I have here. And thank you for helping me see the world differently instead of being stuck in one place. I am thankful for, I guess, all the similar things that Brian has listed out. I'm thankful that you have emphasized how important education is in our lives, and just wanting to have a better life for us and the family in general.
And like Brian said, after going through your journey, like your history, like where you came from, what kind of social, economic, and political background you grew up with, and seeing like how blessed we are, seeing like what a great life that we were born with, I feel super thankful and very, very, very happy to have you as my father, because of how hard you work, and both you and mom, how hard you both work, and how you both don't complain about like little things that Brian and I tend to complain about because we grew up so differently. But now, like, seeing where you came from, I understand why you tend to nitpick at little things, and like why you're such a perfectionist, because you grew up in a very unique situation where, you know, you were politically and socially oppressed. And in America, Brian and I have it so great because we have freedom of speech, we have, you know, the ability to think and say what we want, and the ability to grow economically. We don't have to stay within a certain class or a certain, like we can always change our mindset, and that's what I'm super grateful for, to be able to think so liberally. Even though like I'm not, growing up I wasn't the best at school, like I think my strengths are like creativity and just I'm thankful for the freedom that you and mom have given us coming to America and giving us the lives that we have now. That's pretty much it. And we also want to congratulate you on your upcoming retirement. 35 years, 40 years. That's a long time, and you deserve every single moment after retirement. The way you want to spend your time, the way you want to spend your money, we will always be there for you if you ever need any help from us, in terms of money, support, anything. We'll always be there. You don't have to worry about money. Even if you have money, even if you don't have money, we'll still be there. And you just enjoy your life within limits. Just don't go crazy, because you don't want to make our lives worse. Just make sure that you enjoy life simply and do what you want for the rest of your retirement life. Yeah. Anything else you want to say about this trip? What else do I want to say? I don't know. Oh, I do want to say that Brian and I are very appreciative of everything that you do, even if in our everyday lives it seems like we tend to take you and mom for granted. We are very thankful. I know, like, seeing my other friends or even like people around us in New York City, they don't, especially like Asian Americans, they don't have it as good as we do. They're not as comfortable financially as we are, and I know like we're not the richest of families, but we are very comfortable, and we're very, very blessed to be where we are. We have a home. We have everybody in our immediate family is healthy and alive, which is something that we should all be grateful for. And this trip has taught me, you know, just to value our time with each other, even if we get annoyed at each other like every day when somebody doesn't wash the dishes or somebody doesn't clean the house properly, and then you criticize people, or, you know, I get annoyed at you criticizing me. I do appreciate everything, and I want you to know that I love you both, mom and dad. I love everyone in our family. I'm very thankful, and I want you to enjoy the rest of your life. Enjoy your retirement. You deserve it. Thank you for the trip, and don't worry, Brian will reimburse you. What? Only up to a certain amount. Anything after that, I have to see how the stonks are. Okay, bye. I love you, Dad. I love you, Mom.